Chào mừng quý vị đang đến với bản tin thời sự quốc tế trên kênh FBNC. Bản tin ngày 30 tháng 10 sẽ có những tin tức nổi bật sau đây. Không chỉ có Mỹ lo sốt vó trước màn lội ngược dòng ngoạn mục về quân sự Trung Quốc. Hiện nay, nhiều đồng minh Mỹ cũng đang bối rối và lo ngại tham vọng hạt nhân của Tổng thống Biden sẽ giúp Trung Quốc và Nga trỗi dậy. Vì sao lại như vậy? Tham vọng này là gì? Trong khi đó, ở eo biển Đài Loan, sóng gió vẫn chưa dừng lại. Mỹ khẳng định sẽ bảo vệ Đài Loan, trong khi Đài Bắc xác nhận có quân lính Mỹ ở hòn đảo. Bắc Kinh liền nổi giận, dọa trừng phạt. Giữa lúc đó Đài Loan có động thái gì để mài dũa binh lực? Không chỉ vậy, Đài Loan còn kêu gọi châu Âu hiệp đồng chống lại Trung Quốc. Trong một diễn biến khác, Tổng thống Biden có chuyến công du đến châu Âu. Ông Biden và Giáo hoàng Francis có cuộc gặp riêng dài bất thường. Tổng thống Biden thừa nhận với nhà lãnh đạo Pháp rằng Mỹ xử lý vụng về thương vụ tàu ngầm AUKUS, điều này có nghĩa gì? Một số tin nóng khác, Iran và G5+1 nỗ lực tháo ngòi nổ căng thẳng hạt nhân. Taliban thúc giục quốc tế giải ngân hàng tỷ đô la dự trữ. G20 đối mặt với làn sóng biểu tình phản đối Olympic Bắc Kinh 2022. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị trong bản tin ngay sau đây. Mở đầu bản tin hôm nay sẽ là thông tin liên quan đến chính sách hạt nhân của Washington. Giữa lúc Trung Quốc có màn phô trương sức mạnh ngoạn mục với vụ thử tên lửa siêu thanh có khả năng hạt nhân, thì giới chức Mỹ lên tiếng chỉ trích chính sách tham vọng của Tổng thống Joe Biden. Không những thế thì đồng minh Mỹ cũng đang cố gắng ngăn Tổng thống Biden chuyển sang chính sách không tấn công hạt nhân phủ đầu, do lo sợ điều này sẽ làm suy yếu chiến lược răn đe vốn thiết lập từ lâu nhắm vào Nga và Trung Quốc. Theo tờ Asia Nikkei ngày 30 tháng 10 đưa tin, cuộc vận động hành lang của các đồng minh hiệp ước bao gồm Anh, Pháp, Đức, Nhật Bản và Úc diễn ra khi chính quyền Biden gần kết thúc bản đánh giá khả năng hạt nhân. Đội ngũ an ninh quốc gia của Tổng thống Biden đang làm việc để đưa ra một chính sách cắt giảm ngân sách sản xuất và hiện đại hóa hạt nhân. Tổng thống Biden cũng đang cân nhắc đến chính sách không sử dụng trước vũ khí hạt nhân. Mặc dù một số đồng minh tin rằng ông Biden sẽ khó lòng đưa ra quyết định trên, nhưng vẫn khá lo ngại nếu vị chủ nhân Nhà Trắng xem xét thu hẹp phạm vi sử dụng vũ khí hạt nhân. Chẳng hạn như chỉ để ngăn chặn một cuộc tấn công trực tiếp vào Mỹ hoặc trả đũa sau khi bị tấn công. Một quan chức châu Âu cho biết đây sẽ là một món quà to lớn đối với Trung Quốc và Nga. Kể từ sau chiến tranh lạnh, Mỹ vẫn luôn duy trì chính sách mơ hồ chiến lược để các đồng minh châu Âu và châu Á cảm thấy an tâm dưới sự bảo vệ của chiếc ô hạt nhân Mỹ. Theo Asia Nikkei, nếu Mỹ chuyển sang chính sách không sử dụng trước hạt nhân, điều này không chỉ khuyến khích Trung Quốc, Nga tăng cường năng lực quân sự, mà còn đẩy các đồng minh khác như Nhật Bản, Hàn Quốc vào cuộc chạy đua vũ trang khốc liệt để tự bảo vệ mình. Đây không phải là lần đầu Mỹ cân nhắc thay đổi chiến lược trọng yếu này. Trước đó, cựu Tổng thống Barack Obama cũng xem xét tương tự, nhưng cuối cùng phải từ bỏ trước sự phản đối gay gắt của các đồng minh và giới chức Mỹ. Tuy nhiên, một số chuyên gia lo ngại ông Biden có xu hướng phớt lờ các cố vấn và đồng minh quân sự trong khi đưa ra quyết định chính sách an ninh gần đây, điển hình là vụ rút quân khỏi Afghanistan. Trong khi đó, trước mối đe dọa ngày càng tăng từ Trung Quốc, Đài Loan đang khẩn trương huấn luyện binh lính sẵn sàng chiến đấu. Người đứng đầu cơ quan phòng vệ Đài Loan Khâu Quốc Chính cho biết sẽ tổ chức khóa huấn luyện kéo dài 2 tuần cho khoảng 10.000 lính dự bị vào năm 2022. Theo Taiwan News, cơ quan phòng vệ của Đài Loan đang nâng tần suất điều động lính dự bị lên mỗi năm một lần, thay vì 2 năm như trước đây, đồng thời có kế hoạch thành lập cơ quan huy động lực lượng quốc phòng vào năm 2022. Ngoài chương trình huấn luyện 14 ngày, ông Khâu còn công bố khóa bồi dưỡng kéo dài 5 ngày cho khoảng 100.000 lính, một kế hoạch bị nhiều nhà lập pháp đặt câu hỏi về tính hiệu quả. Được biết, Đài Loan từng yêu cầu 2 năm nghĩa vụ bắt buộc đối với nam giới, còn bây giờ rút ngắn xuống 4 tháng, sau đó những người này thành lính dự bị. Theo Wall Street Journal, lực lượng vũ trang Đài Loan đang bị thiếu hụt vốn là tinh thần chiến đấu. Sự thịnh vượng về kinh tế và bình yên qua nhiều năm đã ăn mòn khả năng phòng thủ trước Trung Quốc của Đài Loan. Hiện Đài Loan có khoảng 80.000 người nhập ngũ mỗi năm và gần 2,2 triệu lính dự bị. Trung Quốc luôn coi Đài Loan là một tỉnh chờ thống nhất và tuyên bố sẵn sàng sử dụng vũ lực nếu cần. Trong 2 năm qua, quân đội Trung Quốc thường xuyên điều máy bay quân sự áp sát hòn đảo. Tính riêng từ đầu năm 2021 đến ngày 27 tháng 10, có 680 chiến cơ Trung Quốc xâm nhập vùng nhận dạng phòng không ADIZ của Đài Loan. Cũng liên quan đến Đài Loan, hôm 29 tháng 10, trong khuôn khổ chuyến công du châu Âu hiếm hoi giữa bối cảnh eo biển Đài Loan dần trở thành chảo lửa, người đứng đầu cơ quan ngoại giao Đài Loan Ngô Chiêu Tiếp đã kêu gọi các quốc gia yêu tự do cùng nhau hiệp đồng chống lại Trung Quốc. Cụ thể, trong bài phát biểu trực tuyến tại hội nghị thượng đỉnh do Liên minh Nghị viện đa quốc gia về Trung Quốc, gọi tắt là IPAC, được tổ chức ở Rome, Ý, ông Ngô đã công khai chỉ trích những hành vi hiếu chiến của Trung Quốc,
Động thái này được đưa ra trùng với thời điểm Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị cũng có mặt ở thủ đô của Ý tham dự cuộc họp của nhóm 20 nền kinh tế lớn G20. Ông Ngô nói, sự trỗi dậy của Bắc Kinh thời gian gần đây đã trở thành thách thức lớn đối với nền dân chủ trên thế giới. Điều này đòi hỏi chúng ta phải hợp tác chặt chẽ hơn. Vị quan chức Đài Loan kêu gọi các nước châu Âu tăng cường thực thi các hoạt động tự do hàng hải ở mức độ thường xuyên hơn và với cường độ cao hơn ở Biển Đông để chống lại sự hung hăng và yêu sách hàng hải vô lý của Trung Quốc. Việc tuần hành tự do hàng hải ở Biển Đông là cách đưa ra thông điệp cứng rắn rằng khu vực này không hề nằm dưới trướng của Trung Quốc. Các nước sẽ không tuân theo những giọng điệu chuyên quyền, ông Chiêu nhấn mạnh. Vị nghị sĩ còn viện dẫn việc Trung Quốc điều động hàng loạt máy bay quân sự khuấy đảo vùng nhận dạng phòng không của Đài Loan hoặc xâm phạm hàng hải ở khu vực tranh chấp thuộc Biển Hoa Đông. Ông kêu gọi các nước hãy áp dụng những đòn mạnh tay với những hành vi gây hấn không thể chấp nhận này của Bắc Kinh. Ông khẳng định Đài Loan đang ở tuyến đầu của cuộc chiến ý thức hệ, chống lại chủ nghĩa độc tài và thế giới sẽ cảm nhận được tác động to lớn nếu Trung Quốc tấn công hòn đảo này. Vị lãnh đạo nhấn mạnh Đài Bắc quyết tâm bảo vệ chính mình cho đến cùng. Đầu tuần này, ông Ngô Chiêu Tiếp cũng sẽ có bài phát biểu tại một hội nghị ở Slovakia và tiếp sau đó sẽ đến Praha để gặp thị trưởng Denis Herbst của thành phố cũng như diễn giả Thượng viện Séc Milos Vystrcil. Cả hai đều đã đến thăm Đài Loan vào năm ngoái, một động thái khiến Trung Quốc vô cùng tức giận. Chuyến thăm của ông Ngô diễn ra trong lúc phái đoàn thương mại Đài Loan đang tới Slovakia, Cộng hòa Séc và Litva, những quốc gia đã viện trợ vaccine COVID-19 cho Đài Loan. Hiện Đài Loan không có quan hệ ngoại giao chính thức với bất kỳ quốc gia châu Âu nào ngoài thành phố Vatican. Tuy nhiên, hòn đảo đang muốn làm sâu sắc hơn mối quan hệ với các nền dân chủ của Liên minh châu Âu. Chuyến công du châu Âu của ông Ngô đã khiến cho Bắc Kinh nóng mặt. Tuần trước, ông lớn châu Á đã cảnh báo Slovakia và Cộng hòa Séc không nên phá hoại mối quan hệ song phương với Trung Quốc bằng cách mở cửa mời Đài Loan đến thăm như vậy. Giới quan sát cũng cho rằng bài phát biểu mới đây với thông điệp đầy tính đối đầu của ông Ngô Chiêu Tiếp có thể xem là một hành động khiêu khích ông lớn bên kia eo biển vì Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị đang tham dự các cuộc họp G20 và sẽ đến thăm Slovakia, Cộng hòa Séc và Brussels. Ở một diễn biến khác, Tổng thống Biden đã bắt đầu chuyến công du châu Âu của mình ngày 29 tháng 10. Ông Biden đã có cuộc gặp bất thường dài 75 phút với Giáo hoàng Francis tại Tòa Thánh Vatican, trước khi tham dự hội nghị thượng đỉnh G20 ở Rome, Italia. Cụ thể, theo hãng tin Reuters, cuộc gặp riêng này kéo dài 1 giờ 15 phút, sau đó thêm khoảng 15 phút nữa để chụp ảnh và trao đổi quà tặng. Trước đó, vào năm 2017, Giáo hoàng Francis từng có cuộc gặp dài 30 phút với cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump và một cuộc gặp dài 50 phút với cựu Tổng thống Barack Obama vào năm 2014. Dù ông Biden và Giáo hoàng Francis đã gặp nhau 3 lần, nhưng đây là lần đầu tiên họ gặp nhau kể từ khi ông Biden lên làm Tổng thống Mỹ. Trước cuộc gặp vừa qua, thư ký báo chí Nhà Trắng Jen Psaki cho biết Giáo hoàng Francis và Tổng thống Mỹ sẽ thảo luận về nhiều vấn đề, bao gồm nghèo đói, khủng hoảng khí hậu, đại dịch COVID-19. Tuy nhiên, theo hãng tin AFP, câu hỏi đặt ra là liệu một trong hai người có nêu lên vấn đề phá thai hay không, bởi vì trong khi Tổng thống Biden ủng hộ quyền lựa chọn phá thai, còn Giáo hoàng Francis 84 tuổi coi việc phá thai là giết người. Trả lời phóng viên Reuters, Tổng thống Biden nói chủ đề này không xuất hiện trong cuộc đối thoại, thay vào đó Giáo hoàng đã khen ngợi ông Biden là một người Công giáo tốt. Cuộc gặp còn thu hút sự chú ý của công chúng vì ông Biden là Tổng thống thứ hai trong lịch sử Mỹ theo Công giáo Roma. Ông Biden vẫn giữ truyền thống đi lễ hàng tuần và đặt một bức ảnh chụp chung với Giáo hoàng Francis trong phòng bầu dục. Sau khi ý kiến Giáo hoàng, ông Biden sẽ dự hội nghị thượng đỉnh nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi hàng đầu thế giới G20 tại Rome, Ý, và hội nghị các bên tham gia Công ước Khung của Liên Hiệp Quốc về biến đổi khí hậu lần thứ 26, gọi tắt là COP26 ở Glasgow, Anh. Cũng trong chuyến công du châu Âu, hai vị lãnh đạo Pháp và Mỹ đã có cuộc gặp gỡ đặc biệt. Tổng thống Pháp Emmanuel Macron cho biết, cuộc gặp của ông với Tổng thống Joe Biden vào ngày 29 tháng 10 sẽ giúp cho hai nước làm hòa sau rạn nứt vì thỏa thuận an ninh ba bên AUKUS, đồng thời nhấn mạnh đó là chìa khóa để mong chờ một tương lai tốt đẹp hơn. Theo Reuters, cuộc gặp diễn ra bên lề hội nghị G20 ở Italia. Đây là cuộc gặp trực tiếp đầu tiên của hai vị tổng thống kể từ cuộc khủng hoảng chính trị bùng nổ giữa hai nước hồi tháng trước. Trong buổi gặp mặt, Tổng thống Biden thừa nhận rằng hành động của chính phủ Mỹ là vụng về trong thỏa thuận tàu ngầm với Anh và Úc. Tổng thống Biden còn nhấn mạnh, Pháp là một đối tác cực kỳ đáng giá và là một cường quốc mà Mỹ không có đồng minh nào lâu năm và gắn bó như Pháp. Đây được xem là nỗ lực mới nhất của Mỹ trong việc cố gắng xoa dịu đồng minh. Trước đó, Washington đã thực hiện nhiều bước để giải nhiệt căng thẳng, điển hình như việc Tổng thống Biden đã điện đàm với Tổng thống Macron hồi đầu tháng. Ngoại trưởng Antony Blinken đã thăm Pháp và thừa nhận Mỹ đã có thể thông tin tốt hơn.
Và mới đây là Phó Tổng thống Kamala Harris thông báo sẽ sang Pháp và gặp Tổng thống Macron trong tháng tới. Được biết, quan hệ giữa một bên là Pháp và một bên là Mỹ, Anh, Úc đã giảm mạnh xuống mức thấp nhất chưa từng thấy trong nhiều thập kỷ sau khi thỏa thuận an ninh UK-US được ký kết, cùng với đó là việc Úc từ bỏ hợp đồng hạt nhân trị giá 65 tỷ đô la với Paris. Theo đó, Úc quyết định mua tàu ngầm hạt nhân từ Mỹ hoặc Anh thay cho các tàu ngầm diesel điện từ Pháp. Đáng nói hơn là Úc sẽ có quyền tiếp cận các công nghệ để chế tạo tàu ngầm hạt nhân từ đồng minh UK-US. Điều khiến Pháp thực sự tức giận là việc họ bị chính Mỹ và Anh qua mặt. Paris không hề được báo trước về việc Úc sẽ rút khỏi hợp đồng tàu ngầm, ngay cả Liên minh quân sự NATO cũng không được thông báo về điều này. Xin chuyển sang một số tin nóng khác. Hôm 29 tháng 10, người phát ngôn của Liên minh châu Âu EU cho biết Iran và các cường quốc G5+1 đang thảo luận nhằm tìm ra một giải pháp cho khủng hoảng hạt nhân tại quốc gia Trung Đông này. Theo đó, các bên đang có cuộc tiếp xúc song phương nhằm khôi phục thỏa thuận hạt nhân năm 2015, vốn đã bị đình chỉ dưới nhiệm kỳ của cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump, và tiến tới nối lại các cuộc đàm phán Vienna càng sớm càng tốt, dự kiến là vào cuối năm nay. Theo thông tin từ một thành viên trong phái đoàn Iran, triển vọng của các cuộc trao đổi là khá tốt, và rất có thể vòng đàm phán tiếp theo sẽ được tổ chức sớm nhất ở trung tuần tháng 11 tại Vienna, Áo. Song song với đó, người phát ngôn EU Peter Stano cũng xác nhận các bên đã hiểu nhau hơn và thẳng thắn trao đổi trên tinh thần cởi mở, tạo tiền đề cho vòng đàm phán Vienna sắp tới và xa hơn nữa là tháo ngòi nổ cho căng thẳng hạt nhân Iran. Chúng tôi đang tích cực làm việc với cả Iran và các bên tham gia thỏa thuận nhằm ấn định thời gian cụ thể cho quá trình đàm phán sắp tới, ông Stano phát biểu trong cuộc họp thường kỳ của EU. Tuy vậy, giới quan sát quốc tế vẫn còn khá dè dặt về một triển vọng tươi sáng hơn cho các bên khi mới đây, Tổng thống Iran Ebrahim Raisi cho biết Tehran sẽ đáp trả mạnh mẽ hơn nếu các cuộc đàm phán tại Vienna không mang lại kết quả. Vào tháng 4 vừa qua, Iran và nhóm G5+1 đã bắt đầu thảo luận về việc khôi phục lại thỏa thuận năm 2015, trong đó Tehran cam kết sẽ giới hạn nghiên cứu và phát triển nguyên liệu hạt nhân, đồng thời cho phép các thanh sát viên quốc tế tham gia giám sát. Đổi lại, Mỹ và các quốc gia phương Tây sẽ từng bước nới lỏng các biện pháp trừng phạt lên Tehran. Tuy nhiên, niềm vui ngắn chẳng tài gan khi cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump tuyên bố đơn phương hủy bỏ thỏa thuận này và siết chặt trừng phạt đối với Iran, khiến cho nền kinh tế nước này gần như sụp đổ. Hôm 29 tháng 10, phát ngôn viên chính quyền Taliban cho biết Afghanistan đang thúc giục Ngân hàng Thế giới và các quốc gia nhanh chóng giải ngân hàng tỷ đô la dự trữ vốn đang bị treo tại các thể chế tài chính nước ngoài nhằm giải quyết tình trạng khan hiếm tiền mặt, hạn hán mất mùa ở nước này. Trong nhiều năm qua, Kabul được cho là đã trữ hàng tỷ đô la tài sản ở nhiều quốc gia trên thế giới, như Cục Dự trữ Liên bang Hoa Kỳ và các ngân hàng trung ương ở châu Âu. Tuy nhiên, kể từ sau khi lực lượng Taliban lên nắm quyền vào tháng 8 vừa qua, toàn bộ số tiền trên đã bị đóng băng. Sam Merabi, một thành viên của Tổng quản trị của Ngân hàng Trung ương Afghanistan nói với Reuters, tình hình đang vô cùng tuyệt vọng khi lượng tiền mặt đang cạn dần và Kabul cần nhanh chóng tiếp cận nguồn tiền dự trữ để cứu người dân. Đối mặt với vấn đề trên, châu Âu đang trong tâm thế tiến thoái lưỡng nan khi sự sụp đổ kinh tế của quốc gia Nam Á này có thể dẫn đến làn sóng di cư ồ ạt sang lục địa già, điều mà Brussels hoàn toàn không mong muốn. Tuy vậy, EU lại từ chối công nhận tính chính danh của chính phủ Taliban. Điều này đã làm tình hình tồi tệ thêm khi dòng tiền vẫn còn phải nằm chờ tại các ngân hàng châu Âu. Đức, quốc gia hiện đang nắm giữ một phần đáng kể trong số hàng tỷ đô la đó, mới đây đã lên tiếng trấn an Kabul rằng tình hình đang được các bên xem xét. Hiện tại, Berlin đang nắm giữ khoảng 431 triệu đô la của Afghanistan trong ngân hàng Commerzbank và khoảng 94 triệu đô la ở ngân hàng trung ương Bundesbank. Bên cạnh đó, một khoản dự trữ khoảng 660 triệu đô la được phân bổ cho các ngân hàng Thụy Sĩ dưới sự bảo trợ của Ngân hàng Thanh toán Quốc tế, một thể chế tài chính lớn của thế giới. Trong một động thái thuyết phục các quốc gia phương Tây, phát ngôn viên Bộ Tài chính Afghanistan Ahmad Wali Hamad cho biết chính phủ nước này cam kết sẽ tôn trọng quyền con người, bao gồm cả việc cho phép phụ nữ được tiếp cận giáo dục và chính trị. Số tiền đó thuộc về Afghanistan. Việc của quốc tế chỉ là trả lại tiền cho người dân Afghanistan. Việc đóng băng khối tài sản này là hành vi phi đạo đức và đi ngược lại với luật pháp quốc tế, ông nói. Tuy nhiên, Mỹ và phương Tây hoàn toàn lo ngại cam kết đó của Taliban bởi từ năm 1996-2001, khi Afghanistan còn nằm dưới sự cai trị của Taliban, lực lượng này đã vi phạm nghiêm trọng các vấn đề về nhân quyền như cấm phụ nữ được đến trường, hành quyết công khai dân chúng. Tại Myanmar, quốc gia đang hứng chịu khủng hoảng nghiêm trọng sau cuộc đảo chính hồi tháng 2. Mới đây, chính quyền quân sự Myanmar tiếp tục đưa ra một quyết định gây tranh cãi. Theo CNA đưa tin, ông U Winton, người từng được mệnh danh là cánh tay phải của cựu cố vấn nhà nước Aung San Suu Kyi, đã bị tuyên án 20 năm tù giam về tội phản quốc,
Quyết định được đưa ra vào hôm 29 tháng 10 ở một tòa án đặc biệt tại thủ đô Naypyidaw. Luật sư của ông cho hay và khẳng định sẽ kháng cáo. Được biết, người đàn ông 80 tuổi này là cựu nghị sĩ quốc hội đầu tiên thuộc Đảng Liên đoàn Quốc gia vì Dân chủ của bà Suu Kyi bị giới chức Myanmar kết án. Từng có nhiều thời gian, ông ngồi sau song sắt với tư cách là tù nhân chính trị do vận động phản đối quân đội Myanmar. Ông bị bắt 3 ngày sau khi quân đội Myanmar tiến hành cuộc chính biến hôm 1 tháng 2. Trong khi đó, bà Suu Kyi cũng đối mặt với hàng loạt cáo buộc có thể dẫn đến án tù hàng chục năm, bao gồm nhập khẩu bất hợp pháp, bộ đàm và coi thường quy định phòng chống Covid-19. Các nhà hoạt động đã tổ chức cuộc biểu tình tại thủ đô Rome, Italia vào thứ Sáu ngày 29 tháng 10, kêu gọi các nhà lãnh đạo G20 tẩy chay Thế vận hội mùa đông Bắc Kinh 2022 do cách đối xử của Trung Quốc với người Tây Tạng, người Hồi giáo Duy Ngô Nhĩ và Hồng Kông. Theo Reuters, một nhóm nhỏ người biểu tình bao gồm Tây Tạng tụ tập bên ngoài đấu trường La Mã, cầm biểu ngữ viết rằng tẩy chay Bắc Kinh 2022 và G20 nói không với trò chơi diệt chủng, trong khi hô vang Tây Tạng tự do. Các nhóm nhân quyền và một số nhà lập pháp Mỹ đã kêu gọi Ủy ban Thế vận hội quốc tế hoãn hoặc dời lại Olympic mùa đông cho đến khi Trung Quốc chấm dứt điều mà Washington cho là tội ác diệt chủng diễn ra đối với người Duy Ngô Nhĩ và các nhóm thiểu số Hồi giáo khác. Chúng tôi phản đối Thế vận hội mùa đông 2022 bởi vì kể từ năm 2008, khi Trung Quốc tổ chức Thế vận hội, tình hình Tây Tạng ngày càng trở nên tồi tệ. Người biểu tình Tây Tạng Yima Donhop nói với Reuters. Các nhà hoạt động và các chuyên gia về quyền của Liên Hợp Quốc cho biết, ít nhất là 1 triệu người Hồi giáo đã bị giam giữ trong các trại cải tạo ở Tân Cương kể từ năm 2017. Bắc Kinh bác bỏ mọi cáo buộc lạm dụng người Duy Ngô Nhĩ và mô tả các trại này là cơ sở đào tạo nghề để chống lại chủ nghĩa cực đoan tôn giáo. Các cuộc hội đàm giữa các nhà lãnh đạo tại Hội nghị thượng đỉnh G20 ở Rome vào thứ Bảy ngày 30 tháng 10 và Chủ nhật vào ngày 31 tháng 10. Dự kiến sẽ tập trung vào cuộc chiến chống lại biến đổi khí hậu, coronavirus và các biện pháp cần thiết để phục hồi toàn cầu sau đại dịch. Chủ tịch Tập Cận Bình dự kiến sẽ không đích thân tham dự hội nghị thượng đỉnh. Thay vào đó, Ngoại trưởng Vương Nghị sẽ đến Italy tham gia sự kiện. Hãy cùng khép lại bản tin hôm nay với một khung cảnh tưởng lãng mạn nhưng lại hóa thảm khốc. Một nghệ sĩ Nhật Bản mô tả tình hình ở tỉnh Okinawa là khủng khiếp sau khi tự quay cảnh cô đang cố bơi trên biển ngập ngụa toàn là đá bọt núi lửa. Các viên đá được cho là đã di chuyển gần 1.500 km trong nước sau một vụ phun trào diễn ra vào tháng 8 ngoài khơi chuỗi đảo Ogasawara ở Thái Bình Dương, theo đài NHK cho hay. Nghệ sĩ 45 tuổi, người tự cho mình là Moko, cho biết những đợt đá bọt đã rải rác các bờ biển trong tỉnh kể từ ngày 14 tháng 10. Bạn không thể bơi ở đây, nó dày đến mức tôi cảm thấy thật đáng sợ và có thể nguy hiểm đến tính mạng. Moko nói trong một video mới được đăng tải quay cảnh cô bơi trên bờ biển ở làng Okimi. Cô ước tính có những lớp đá sâu ít nhất 30 cm trong khu vực đó. Đáng chú ý hơn, Moko nói rằng những lớp đá này đã ảnh hưởng đến ngành ngư nghiệp và du lịch địa phương. Ban đầu tôi cũng nghĩ chắc là khá lãng mạn lắm khi bơi trong biển đá bọt phun trào từ núi lửa. Nhưng sau 1 ngày, 2 ngày rồi 1 tuần trôi qua, lớp đá đã tích tụ đến 30-50 cm rồi đến gần 1 mét. Tôi nghĩ đây thực sự là vấn đề rất nghiêm trọng, điều này thật tai hại. Chính quyền tỉnh đã bắt đầu dọn sạch các lớp đá từ cảng cá Kunigami vào thứ Sáu với mục đích hoàn thành hoạt động dọn dẹp trong 2 đến 3 tuần, theo đài NHK đưa tin. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.